Kéo vào góc xong cái cuối cùng là kéo vào chữ anh nhỉ? Kéo vào góc xong kéo vào cái video tiếp theo. Vâng. Video tiếp theo. Xong là hết đúng không anh? Xong là ấn F4 hả anh? Xong ấn F3. Để xem chạy không. Lúc nào rồi thì lại được F3. Giờ nó căng bụng đi.